Alo, Trà Vinh xin chào các bạn. Hôm nay thì mình sẽ làm bánh bò nha. Một hương vị truyền thống, bánh bò gạo xay. Nhưng mà với cái bí quyết mới mình chỉ cần 1 tiếng đồng hồ để ủ bột thôi. Bánh cho ra mềm, xốp, thơm ngon nè. Y như cái vị truyền thống luôn mà rút ngắn được thời gian 5 cho đến 7 lần luôn á. Thường thì cái công thức truyền thống thì các bạn cần thời gian ủ rất là lâu luôn. Mà hôm nay mình rút ngắn lại chỉ còn 1 tiếng đồng hồ thôi à. Mà bánh vẫn bong xốp ngon. Thì bây giờ mời các bạn mình cùng xem video để biết cách làm nha. Đầu tiên thì mình chuẩn bị ở đây là 400g gạo ha. Gạo thì các bạn chọn cái loại gạo khô xốp thì hiệu nào cũng được. Phần gạo này thì mình vo cho sạch rồi mình ngâm ít nhất là khoảng 10 tiếng, hoặc là tối mình ngâm đi cái để qua một đêm luôn. Sau khi gạo mình vo rửa cho sạch xong thì mình để đây cho nó ráo nước. Bên đây là mình có 2 muỗng canh cơm rượu nha. Cơm rượu này thì mình có video chia sẻ cách làm rồi, hoặc là các bạn tìm mua ở chợ. Cho hết cái phần gạo đã ráo nước vô trong cối sinh tố. Mình xay bằng cối sinh tố này nè thì nó nhanh, hoặc là các bạn xay bằng cối đá cũng được nha. Rồi cho hết cơm rượu vô. 2 muỗng canh cơm rượu vừa cái qua nước luôn. Mình chuẩn bị tiếp là 1 muỗng cà phê men khô. Men này là men làm bánh mì không cần kích hoạt. Muỗng cà phê này là vung lên luôn ha. Bên đây là nửa chén đường, chút xíu muối nè, 300ml nước cốt dừa. Nước cốt càng đặc càng ngon ha, cốt nhất Rồi cho hết phần nước cốt dừa vô trong cối sinh tố nè. Các bạn dùng cái muỗng mình trộn sơ lên, tại vì bột nó sẽ hơi, tại vì gạo sẽ hơi đặc một chút mình trộn để hỗ trợ cho nó xay dễ hơn Xay gạo thì mình xay ở tốc độ cao. Xay xong thì các bạn ngưng cái chút mình xay tiếp, cứ xay liên tục cho nó mịn ra, nhưng mà đừng có xay rồi cái để hoài ha, nó nóng lắm. Khi mà mình thấy phần bột nó mịn thì các bạn hãy cho đường vô ha. Tiếp tục mình cho muối vô nè, rồi cũng trộn lên. Bột càng đặc thì bánh càng xốp ngon. Mình trộn sơ sơ rồi cái mình vẫn xay tiếp nha, xay cho nó thật là mịn luôn. Thì mình xay khoảng chừng 3 cho đến 5 lần vừa xay thì các bạn vừa tắt cối rồi cái xay tiếp. Phần bột đã mịn thì bây giờ mình sẽ cho hết ra cho cái thau nè. Nếu các bạn kỹ hơn thì mình dùng cái miếng vải thưa đó rây nó lại ha. Rồi tiếp theo là cho men khô vô. Cái cách làm với men khô này thì chỉ cần 1 tiếng đồng hồ trời nắng thôi là các bạn đã có bánh để mình hấp rồi đó. Nhanh lắm, men không cần kích hoạt. Thì nếu mà các bạn tìm mua trong chợ là những cái quầy mà chuyên bán bột làm bánh mới có nha. Mình trộn xong cho nó đều thì bây giờ mình đậy cho nó kín lại. Rồi cái mình ủ. Có nắng thì các bạn đem phơi nắng từ 1 tiếng đến 1,5 tiếng đồng hồ là phần bột nó dậy Mình chuẩn bị khuôn ha. Nhà có khuôn nào thì các bạn dùng khuôn đó. Hôm nay mình dùng cái khuôn nhôm nhỏ nhỏ vậy nè, khuôn tròn. Quét sơn lớp dầu cho nó thật là mỏng rồi các bạn đem đi hấp. Phần bột này hồi nãy mình đem phơi nắng nè, có 1 tiếng đồng hồ thôi mà nó dậy lên gấp đôi và có những cái bong bóng nhỏ nhỏ xuất hiện nhiều. Bột của mình vậy là nó đạt rồi ha, nó nở nhiều rồi đó, rất là xốp luôn. Còn các bạn ủ lâu quá thì sợ nó bị có nhiều cái rễ tre ở bên trong cái bánh nó không có mịn. Vậy là được rồi. Mình sẽ lọc qua rây để cho phần bột của mình nó mịn hơn. Những cái lợn cợn hồi khi nãy mà mình xay gạo đó, mình lọc lại luôn để cho nó cái bánh của mình chút hấp lên bên trong nó xốp đều. Có thể cho màu tùy thích ha. Ở đây mình cho giọt màu thực phẩm để pha cái màu xanh, còn các bạn không thích thì mình bỏ qua luôn ha. Trộn cho nó thật là đều lên. Quay trở lại cái khuôn hấp, mình hấp cho nó nóng, nước phải sôi thì mình gót bột vô. Cái khuôn nóng giúp cho bánh của mình nó nở đều, và khi mà mình lấy bánh ra nó không có bị dính khuôn nữa đó. Gót bột thì các bạn gót cho nó đầy khuôn luôn để chút cái bánh ra nó nước cánh. Mình gót đều vô hết luôn. Cái màu lá dứa thì mình cho ít thôi ha, cho cái màu nó hơi lợt lợt thôi, đừng có đậm quá.
Rót vô xong thì bây giờ mình bắt lên trên bếp nè. Các bạn để ở mức lửa cao nhất nha. Rồi cái mình đậy nắp lại. Nhớ lau mồ hôi ở trên cái nắp á. Và mình hấp 10 phút với lửa lớn. Đúng thời gian á, thì mình tắt bếp luôn. Rồi cái mình mở nắp ra. Wow, bánh của mình nở bung cao nè. Nhìn rất là ngon luôn ha. Thơm phức cái mùi cơm rượu truyền thống luôn á. Bánh á thì trắng mướt, nước cánh luôn. Bây giờ mình sẽ lấy bánh ra nè. Bánh này á, thì mình chờ cho nó nguội chút xíu để nó tróc khỏi cái khuôn dễ dàng và tăng thêm cái độ béo nước cốt dừa cho bánh á. Nhìn quá trời hấp dẫn luôn á. Hấp cái bánh mà các bạn mở nắp ra nhìn thấy nó bung cánh, nó nở cao vậy rất là vui luôn. Đó, nó tróc lóc khỏi khuôn nè. Bề mặt thì láng bóng. Cầm cái bánh rất là nhẹ tay. Bánh xốp mềm á, thì các bạn cầm lên nó nhẹ lắm. Bên trên nè, wow, hấp dẫn quá trời luôn á. Nhẹ giống như bông mút luôn. Mình sẽ lấy ra khỏi khuôn hết rồi chất ra ngoài dĩa ha. Bánh màu trắng nè. Bột nó bò ra bên ngoài khuôn luôn. Màu xanh nhạt nhạt nhìn cũng bắt mắt nữa. Mình có kết hợp thêm nước cốt dừa. Mình thắng cùng với bột gạo á, cho cái nước cốt của mình nó sệt sệt, chấm cùng nó ngon. Còn á, các bạn không thích nước cốt dừa thì khỏi luôn. Tại vì ở trong bột mình đã pha nước cốt dừa nhất luôn rồi đó. Rất là béo. Cái bánh mà các bạn cầm lên nó nhẹ tay vậy nè, là cái bánh của mình nó mới thành công. Làm khuôn nào cũng vậy. Quan trọng nhất là mình hấp lửa phải thật là cao. Thì cái nhiệt ở bên trong nồi nó mới đủ sức cho cái bánh của mình nó nở nha. Rất là xốp. Cầm cái bánh thích lắm. Nó mềm nè ha, và nó nhẹ nè. Bên trên thì nó láng bóng luôn. Bây giờ mình sẽ chấm nước cốt dừa ha. Không chấm nước cốt dừa thì cái bánh vẫn ngon luôn á. Chấm nước cốt dừa vào á thì nó béo ngậy nè. Nó tăng thêm cái độ ngon và cái độ hấp dẫn cho cái món bánh của mình nữa. Quá trời ngon các bạn ơi. Chấm nước cốt dừa nó béo quá trời béo luôn á. Ngọt rất là đậm đà ha. Còn cái màu xanh xanh vậy nè, nhìn thì nó bắt mắt. Còn nếu các bạn thích có thơm cái mùi lá dứa á, thì mình xay nước lá dứa rồi cái để cho nó thật là đặc thì mình mới cho vào trong bột được. Chứ mình cho nước á là bột nó bị chai á, khi mình hấp nó không có ngon. Hoặc là mình cho ngay từ lúc ban đầu luôn, trước khi ủ bột á. Đến đây á, thì mình chúc các bạn ngon miệng với món bánh bò gạo truyền thống theo cái kiểu cấp tốc này của mình nha. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo. Nếu như chưa đăng ký thì mời các bạn bấm đăng ký kênh để nhận những video mỗi ngày miễn phí, xem kênh ủng hộ mình.